Gắn thì vướng, mà không gắn thì nguy. Khi sử dụng máy mài góc, điều dễ thấy là phần ốp bảo vệ thường bị tháo bỏ. Động tác này trở nên quen thuộc tới mức người ta hiếm khi đặt câu hỏi có nên tháo hay không. Phần ốp bảo vệ thường làm bằng kim loại, được thiết kế để che chắn một phần lưỡi cắt đang quay ở tốc độ cao. Về mặt kỹ thuật, nó có vai trò định hướng mảnh vỡ nếu đĩa cắt bị hỏng, giảm nguy cơ tiếp xúc trực tiếp giữa tay người dùng với khu vực quay và cũng giúp chắn bụi, tia lửa hoặc mảnh vật liệu văng ra. Tức là về nguyên lý thiết kế, đây là một thành phần bảo vệ trực tiếp cho người sử dụng. Thế nhưng trong thực tế, phần ốp này thường bị tháo bỏ vì người dùng cảm thấy nó cản trở tầm nhìn, làm giới hạn góc làm việc hoặc khiến thao tác xoay máy trở nên khó khăn hơn, đặc biệt là trong các vị trí thi công hẹp, góc khuất hoặc cần độ linh hoạt cao. Một số người tháo ốp để dễ lắp các loại đĩa không chuẩn theo máy, hoặc đơn giản là vì thấy mọi người đều tháo. Vấn đề không nằm ở việc người dùng không hiểu về an toàn, mà là ở chỗ ranh giới giữa tiện lợi và rủi ro trở nên mờ nhạt khi sự cố chưa xảy ra. Khi công việc diễn ra hàng trăm lần mà không có sự cố nào, người ta sẽ mặc định rằng cách làm hiện tại là ổn. Và như vậy, việc tháo bỏ ốp dần trở thành thói quen, một thói quen không dựa trên đánh giá đầy đủ rủi ro mà dựa trên kinh nghiệm tích lũy trong điều kiện chưa có chuyện gì xảy ra. Tuy nhiên, khi một tình huống bất thường phát sinh như đĩa cắt vỡ, vật liệu kẹt hoặc máy phản lực ngược thì vai trò của ốp bảo vệ mới thực sự có ý nghĩa. Lúc đó, phần ốp chính là lớp ngăn đầu tiên giữa sự cố và người sử dụng. Nếu nó đã bị tháo bỏ, không có yếu tố nào thay thế được vai trò đó một cách tương đương. Điều này lý giải vì sao hầu hết các hãng sản xuất đều quy định rõ ràng không vận hành máy nếu không có ốp bảo vệ. Ở góc nhìn tổng thể, đây không chỉ là câu chuyện về từng người thợ mà còn là thách thức trong việc xây dựng thói quen an toàn lao động. Những thiết kế bảo vệ thường bị đánh giá thấp vì tính thụ động, chúng không góp phần trực tiếp vào hiệu suất công việc nhưng lại có vai trò quan trọng khi cần. Sự tồn tại của chúng đôi khi chỉ được nhìn nhận đúng giá trị sau khi rủi ro đã xảy ra. Vì vậy, việc tháo ốp để tiện làm việc là một lựa chọn dễ hiểu, nhưng nó đặt ra một câu hỏi lớn hơn: liệu lợi ích ngắn hạn có đáng để đánh đổi với nguy cơ dài hạn? Câu chuyện của cái ốp máy cắt nhìn rộng hơn, không chỉ là một bộ phận nhỏ của máy móc, nó phản ánh cách chúng ta cân nhắc giữa tiện lợi và an toàn trong công việc hàng ngày. Và sự cân nhắc đó, nếu được thực hiện nghiêm túc, có thể tạo ra một khác biệt rất lớn, dù chỉ là từ một chi tiết nhỏ. Bạn nghĩ gì về chiếc ốp bảo vệ trên máy mài góc? Hãy để lại ý kiến nhé. Cảm ơn bạn đã xem. Xin chào và hẹn gặp lại.